Sáng sớm hôm sau, Hoa Ảnh đã tới gõ cửa. Đại tiểu thư, chuyện lớn không xong rồi. Diệp Phiêu Linh thong thả bước ra. Có chuyện gì vậy? Đại hoàng thúc, tức là An Quốc Công đã đích thân tìm tới tận cửa rồi. Nghe nói thế tử An Quốc Công hôm qua bị thương nặng, gãy mất một cái xương sườn. An Quốc Công nổi trận lôi đình, sáng sớm đã tới tìm thừa tướng đòi giải thích, muốn bắt cô hỏi tội. Cái gì? Tiêu Thành Hứa bị thương à? Có liên quan gì đến ta không? Có liên quan, vì chính là cô đánh người ta bị thương mà. Ta đánh hắn hồi nào? Sao ta không biết nhỉ? Đánh tối qua đó, chi tiết nó kiểu như vậy nè. Hoa Ảnh kể lại đầu đuôi sự việc một lượt. Diệp Phiêu Linh nghe xong mặt đầy kinh ngạc. Tiêu Thành Hứa lại bị linh lực truyền ra từ trong phòng chấn thương. Linh lực ở đâu ra chứ? Chẳng lẽ là do hỏa hỏa làm? Đại tiểu thư đánh người bị thương. Ý của thừa tướng là để cô đi xin lỗi An Quốc Công một tiếng. Trong phủ sẽ bồi thường thêm chút đỉnh. Để chuyện này em xuôi qua đi. Đây là cá mình nuôi quá sung nên đớp người. Giờ người nhà kéo đến tận nơi đòi bồi thường rồi sao? Diệp Phiêu Linh đi tới sảnh trước, chỉ thấy ở ghế chính là một người trung niên, ăn mặc chỉnh tề, mặt mày giận dữ, gần 50 tuổi, dáng người đã phát tướng. Chính là đại hoàng thúc của hoàng đế đương triều An Quốc Công. Quốc Công bớt giận. Chuyện này tiểu nữ cũng chỉ là vô ý thôi. Nó đến ngay đây thôi. Vô ý cái gì? Sắc mặt An Quốc Công phẫn nộ, không chịu buông tha mà nói. Ông có biết thái y nói Thành Hứa cần tịnh dưỡng 1 tháng không? Nó vô ý mà đã đánh Thành Hứa thành ra thế này. Nếu có ý, chẳng phải là muốn giết người đoạt mạng luôn rồi sao? Lúc này Diệp Phiêu Linh thản nhiên bước vào. Dẫu sao cũng lỡ đánh con người ta rồi, để đền ít tiền lại một chút, phải trưng ra thái độ lịch sự ngàn dặm mới được. Tiểu nữ bái kiến An Quốc Công. Ánh mắt An Quốc Công rơi trên người Diệp Phiêu Linh. Thiếu nữ này trông thật trắng trẻo, linh động, ngũ quan tinh tế, hàng mi dài và dày, trông vừa có nét thanh xuân kiêu kỳ của thiếu nữ, lại mang chút đáng yêu của sự tinh danh. Gu thẩm mỹ của ta bị đánh trúng phóc luôn rồi. Ông lão vừa thấy cô bé xinh đẹp, cơn giận lập tức vơi đi quá nửa. Cô là Diệp đại tiểu thư? Vâng, Diệp Phiêu Linh gật đầu, thành khẩn nói, tối qua sơ suất làm thế tử quý phủ bị thương. Trong lòng tiểu nữ cũng vô cùng hổ thẹn. Chỉ hận lúc đó tiểu nữ không biết tiểu thế tử ở ngoài cửa, nên mới gây ra chuyện vô ý này. An Quốc Công gật đầu nói, ta tin cô không cố ý. Tôi nói là vô ý thì ông không tin. Nó nói thì ông tin sái cổ. Linh Nhi đã đến tuổi gả chồng. Thiên tử đương triều tuổi trẻ quái đản, rất có tố chất trở thành bạo quân. Mấy vị hoàng thúc ngầm tranh quyền đoạt vị. Nếu không phải có Nhiếp Chính Vương ở đó, em là Giang Sơn đã đổi chủ từ lâu rồi. Mà An Quốc Công thế lực trong triều to lớn, Tiêu Thành Hứa lại là thế tử, tương lai sẽ thừa kế mọi quyền lực địa vị của quốc công phủ. Chỉ bằng nhân cơ hội này biến họa thành phúc. Quốc công gia, ngài thấy tiểu nữ thế nào? Có nhan sắc, có giáo dục. Hiền đức à nha, tiểu nữ vẫn chưa hứa hôn. Tối qua và thế tử cũng coi như không đánh không quen. Hai nhà chúng ta sao không biến chiến tranh thành tơ lụa, nhân cơ hội này kết thành thông gia. An Quốc Công sửa lại vạt áo, hớn hở ra mặt. À, vậy thì tốt quá. Ta cũng đang có ý đó đây. An Quốc Công vỗ đùi một cái, vui vẻ nói, phu nhân ta lâm bệnh qua đời năm kia. Trong phủ vừa vặn thiếu một chính thất, mãi mà chưa có ứng cử viên nào thích hợp. Sau khi Diệp tiểu thư gả cho ta, có thể danh chính ngôn thuận làm An Quốc Công phu nhân. Diệp Liêu trai cả người nghẹn họng, hả? Ta coi ông là thông gia, ông lại muốn làm con rể ta? Diệp Liêu trai nghẹn hồi lâu, cảm thấy chuyện này thật sự quá hoang đường, liền cười đính chính, An Quốc Công nói đùa rồi. Ý của ta là để tiểu nữ gả cho Tiêu Thành Hứa, làm thế tử phi. Làm thế tử phi thì có gì thú vi? Sao ai bằng làm An Quốc Công phu nhân được? Hơn nữa thằng con bất tài của ta, căn bản cũng không xứng với Diệp tiểu thư. Diệp tiểu thư mà gả cho nó, chẳng phải là bị làm nhục sao? Nói xong liền quay sang hỏi Diệp Phiêu Linh, Diệp tiểu thư, ta nói có đúng không? Vốn tưởng Diệp Liêu trai người cha này đã đủ cha rồi, giờ nhìn thấy An Quốc Công, rồi nhìn lại Diệp Liêu trai, thấy Diệp Liêu trai còn trông thuận mắt chán. Diệp Phiêu Linh nhịn không được hỏi An Quốc Công, ông làm vậy có nghĩ đến cảm nhận của bọn trẻ không? Con trai ông giờ vẫn còn nằm trên giường bệnh kia.
Chuyện này cô cứ yên tâm. Nếu cô gả cho ta, chuyện đánh bị thương Thành Hứa tự nhiên cũng không cần truy cứu nữa. Không chỉ có vậy, Thành Hứa là con của ta, cũng tức là con của cô. Sau này cô tâm trạng không vui, có thể đánh nó chút giận bất cứ lúc nào. Cái đó, thú thật là... Thực ra trước đây tôi và Thế Tử, quận chúa, đã có chút xích mích. Mối quan hệ gia đình sau này chắc chắn khó xử lý. Có xích mích sao? Vậy cô càng nên gả cho ta rồi. Ha ha, An Quốc công cười lớn một tiếng, nháy mắt ra hiệu khuyên nhủ. Cô nghĩ mà xem, một khi cô làm chủ mẫu của quốc công phủ chúng ta, thì bọn chúng đều phải gọi cô là mẹ. Cô thấy có phải là cực kỳ hà giận không? Đến lúc đó cô cũng không cần tới Thiên Vấn Tông tu luyện nữa. Cái thứ đó vất vả lắm. Cô cứ ở nhà làm cô cưng của ta, mỗi ngày chẳng cần làm gì hết, chỉ việc hưởng phúc thanh nhàn. Có ta chống lưng cho cô cũng không cần sợ bất cứ điều gì. Đứa nào dám bất kính với cô, xem ta xử lý nó thế nào. Thú thật là điều kiện đưa ra cũng khá hấp dẫn đấy. Có điều cái nét này nó lại là ma nhen. An Quốc công nói xong, liền sốt sắng quay sang bàn bạc với Diệp Liêu Trai, Diệp thừa tướng. Hay là chúng ta định ngày luôn trong hôm nay đi? À, chuyện này, gấp gáp vậy sao? Đương nhiên rồi. Làm đàn ông là phải nhanh. Câu này của ông tôi không biết tiếp lời sao luôn. An Quốc công là người nửa thân đã xuống lỗ rồi. Vạn nhất mấy năm nữa thăng thiên. Vụ làm ăn này không hời chút nào. Không muốn An Quốc công làm con rể này, lại không dám trực tiếp từ chối. Lăn lộn trên quan trường bao nhiêu năm, tình huống này đúng là lần đầu gặp phải. Ta nên làm thế nào cho phải đây? Đúng lúc này, Diệp Phiêu Linh bỗng nhiên ôm bụng nôn nẹ. À, Linh Nhi, con sao vậy? Diệp Phiêu Linh thở dốc ngẩng đầu lên, vẻ mặt đau khổ. Đã mấy ngày rồi, ăn cái gì cũng muốn nôn, luôn cảm thấy trong bụng có thứ gì đó đang động đậy. Con, không lẽ là... Đúng rồi đó, không sai, chính là như mọi người đang nghĩ đó. An Quốc công nổi giận đùng đùng đứng bật dậy, chỉ vào bụng cô chất vấn, là của ai? Con không dám nói. Nói. Rốt cuộc là kẻ nào đã làm nhục cô? Ta sẽ băm hắn thành vạn mảnh. Là... Nhiếp Chính Vương. Cái gì? Thật hay giả vậy? Chuyện từ bao giờ? Khoảng 1 tháng trước, có một buổi tối, Nhiếp Chính Vương đã gọi con đến cung Sùng Hoa. Cha chắc là vẫn còn nhớ. Lúc đó con đã ở lại cung Sùng Hoa 2 ngày. Diệp Phiêu Linh che mặt, khóc lóc thảm thiết, than khóc kể lể, tính tới tính lui. Chính là 2 đêm đó, Diệp Liêu Trai và An Quốc công cùng lúc đờ người ra. Hoàng thúc vừa nói muốn băm Nhiếp Chính Vương thành vạn mảnh, phải không à? Ta nói câu đó hồi nào? Mới nói xong đó, không tin ông tự kéo lên mà xem. Không thể nào. Ta đối với Nhiếp Chính Vương trước giờ luôn kính trọng hết mực. Sao có thể nói ra lời như vậy? Chưa từng nói, tuyệt đối chưa từng nói. Sống chết cũng không được thừa nhận. Được thôi, con có thể chấp nhận Tiêu Thành Hứa làm con trai mình. Vậy Hoàng thúc, ngài có thể chấp nhận hắn không? An Quốc công nghẹn họng hồi lâu mới thôi. Thôi thì tùy ý trời vậy. Xem ra thế này, ta không tiện lấy cô nữa rồi. Vậy thì tốt quá. Còn chuyện này nữa, hy vọng An Quốc công có thể giữ bí mật giúp tiểu nữ. Nếu truyền ra ngoài, tiểu nữ sợ sẽ liên lụy đến quốc công gia. Đó là đương nhiên. Dẫu sao cũng liên quan đến Nhiếp Chính Vương. Ta đâu có gan nói bậy. An Quốc công gượng gạo đứng dậy, cười lạnh một tiếng với Diệp Liêu Trai. Diệp thừa tướng, ông đúng là nuôi dạy được một đứa con gái tốt đấy. Nói xong, hầm hầm bỏ đi. Diệp Liêu Trai vẫn chưa hoàn hồn, cả người đờ ra đó như một tảng đá, chấn kinh hồi lâu mới cử động được. Giọng run rẩy hỏi, Linh Nhi, con thật sự mang thai con của Nhiếp Chính Vương sao? Cái gì? Con nói con mang thai con của Nhiếp Chính Vương hồi nào? Chẳng phải con vừa nói đêm hôm đó con tới cung Sùng Hoa và Nhiếp Chính Vương? Ý của con là 2 ngày đó con bị nhiễm lạnh ở cung Sùng Hoa, về nhà bụng cứ luôn thấy khó chịu, mãi mà chưa khỏi. 2 ngày nay cũng thường xuyên nôn mửa, tiêu chảy, cho nên con thực sự là đang đau bụng thôi. Cha quá thất vọng về con. Tâm trạng của Diệp Liêu Trai như vừa đi tàu lượn siêu tốc vậy. Ông cạn lời hồi lâu, chẳng lẽ cho nên con là để đuổi An Quốc công đi, nên mới cố ý để ông ta hiểu lầm, làm hại ta cũng mừng hụt một trận.
suýt chút nữa đã tưởng mình sắp được làm nhạc phụ của Nhiếp Chính Vương rồi. Cung Sùng Hoa, Lương Vân vội vã tới báo. Chủ thượng, có chuyện lớn rồi. Chuyện gì? Là tin tức truyền tới từ phủ An Quốc Công. Sáng sớm An Quốc Công tới phủ thừa tướng, vốn là định đòi giải thích cho thế tử bị thương, kết quả lại giận dữ trở về. Sau khi về phủ thì uống say mướt, nói là Diệp đại tiểu thư đã có thai. Cái gì? Là đích thân An Quốc Công nói Diệp tiểu thư đã mang thai rồi. Lương Vân khựng lại một chút, cẩn thận dè dặt đoán. Chủ thượng, cái đó chẳng lẽ là của ngài sao? Đế Tu Lan im lặng, ánh mắt u ám. Lương Vân nhìn một cái là biết chắc chắn không phải của chủ thượng rồi. Một lát sau, Đế Tu Lan trầm giọng hỏi, An Quốc Công không nói là của ai à? Dạ không, có lẽ là của Tây Môn Xuân Thu, con trưởng nhà Tây Môn đó. Đúng vậy, Tây Môn Xuân Thu là nhờ có Diệp tiểu thư giúp đỡ mới lên được vị trí đệ tử đứng đầu Thiên Vấn Tông. Nghe nói bình thường đối xử với Diệp tiểu thư rất tốt. Gần đây Diệp tiểu thư lại hợp tác làm ăn với hắn, kinh doanh dược phòng và binh khí cát lại càng nhiều hơn. Lương Vân sau một hồi phân tích, đưa ra kết luận. Cho nên đứa bé nếu không phải của chủ thượng thì 8 phần là của Tây Môn Xuân Thu rồi. Đế Tu Lan nghe lọt vào tai, sắc mặt càng thêm tối sầm. Chủ thượng định đi đâu vậy? Thiên Vấn Tông.